Rạp năm Quý Mão 2023, ông bà Nam Gia Vũ Hôn, ông Nguyễn Minh Tiến và bà Trần Thị Xuân Hương có tổ chức lễ tân hôn cho con trai là Minh Tài. Đại viên của dâu Thảo Vi đã đến giờ xuất phát ở nhà đàn gái làm lễ di quy. Trân trọng kính mời ông bà Nam Gia Chủ Hôn, Nguyễn Hương, Dân Hương lên bàn thờ Thiên Chúa và bàn thờ cho Thiên Quyền Thần Tổ. Dễ thương ai cũng thấy, cô ba càng chén chú bảy thì nâng ly chúc cho đôi trai gái năm đầu và họp ý. Hạnh phúc nào hơn khi về chung một nhà, có ngày nào đẹp bằng ngày cứ đôi ta. Tay em cầm hoa còn tay anh trao nhẫn, cúi đầu ba má gật đầu với ông bà. Em thấy đó anh nói có sai đâu, em thật xinh khi em làm cô dâu. Em bước đến khiến anh như mơ mộng, má đỏ môi hồng gọi anh là chồng. Đám cưới đôi ta em bước lên xe hoa, về bên anh hứa yêu em tới già. Lời chúc phúc trăm năm trao duyên ta thấm nồng, hai trái tim vàng có ta và có nàng. Nếu em bằng lòng anh cưới em được không, hò hàng hai bên từng ngày trong ngóng. Về nên chuyện tình tô thắm thêm màu son, bao phiền trên mi giờ đây cũng chẳng còn. Nếu em bằng lòng thì anh cưới em thiệt nha, về nhà mình trồng rau, bên hồ mình nuôi thêm cá. Hai bên bà con cô bác nói em sao thật xinh, ngày về bên anh hoa pháo vang linh đình. Anh nắm tay nàng niềm vui ngập tràn rộn ràng trong tiếng ca hòa vang. Nếu em bằng lòng anh cưới em được không, được không, họ hàng hai bên từng ngày trong ngóng. Về nên chuyện tình tô thắm thêm màu son, bao phiền trên mi giờ đây cũng chẳng còn. Nếu em bằng lòng thì anh cưới em thiệt nha, về nhà mình trồng rau, bên hồ mình nuôi thêm cá. Hai bên bà con cô bác nói em sao thật xinh, ngày về bên anh hoa pháo vang linh đình. Anh nắm tay nàng niềm vui ngập tràn rộn ràng trong tiếng ca hòa vang. Quý bà trưởng tộc, thân tộc, bên nội bên ngoại của họ nhà đàn gái của cô dâu Thảo Vi, kính thưa ông đại diện bên họ đàn gái, hôm nay y kỳ kiết nhật, ngày lành tháng tốt, họ đàn trai, họ đàn gái tiến hành lễ du quê tệ lự lễ đường họ nhà đàn gái cho chú rể Minh Tài đẹp duyên của dâu Thảo Vi, và họ đàn trai chúng tôi đã đến trước cổng qua. Trân trọng kính mời quý ông quý bà trưởng tộc, thân tộc, bên nội bên ngoại của họ đàn gái và cô họ của cô dâu Thảo Vi uống chung rượu và chấp nhận cho họ đàn trai nhập gia. Cho chân cảnh. Sau khi uống rượu này thì tôi đại diện cho họ đàn gái đồng ý chấp thuận cho họ nhà trai nhập gia để làm lễ. Dạ, cảm ơn. Được không ba má anh chồng một cô dâu mới, cái tuổi đôi mươi sinh viên cùng em nhiều người ước mơ, thế nhưng em lạnh lùng bước đi khiến anh thêm nhiều điều nghĩ suy. Thưa quý ông quý bà, trưởng tộc hai họ đàn trai đàn gái, kính thưa anh mời đại diện họ đàn gái giờ cho phép chú rể lễ hai lễ của đầu để kính chào quý ông quý bà trưởng tộc thân tộc hai họ đàn trai đàn gái tại mới vừa cũng qua bước vào. Chờ ngày thuyền cập bến đò ngang cớ sao hồi có hồi nãy con hồi nãy em cũng giới thiệu em là hai hùng đại diện hội đàn trai là chú thứ 10 của cháu Thảo Vi đó, cho em chào đó. Tại quen rồi chào không chơi một chút mà kính thưa quý ông quý bà trưởng tộc thân tộc hai họ đàn trai đàn gái, để hôm nay sang nhà đàn gái làm lễ du quy thì họ đàn trai chúng tôi có đem mang sang 9 mâm lễ phẩm, trong đó là có mâm lọc chầu cao. Dạ, đây là mâm lọc chầu cao dành riêng cho cô dâu và chú rể. Dạ, còn với cùng với 8 mâm lễ phẩm đó là 2 mâm trà, 2 mâm rượu, 2 mâm bánh và 2 mâm trái cây. Tổng cộng là 9 mâm. Trân trọng kính mời ông mời đại diện cho họ đàn gái.
kiểm cái mâm lễ phẩm giờ xin nhận lễ cho. Sao em đang tâm phú phang, cỡ nào anh cũng theo nàng. Chẳng ước mơ gì xa, chỉ muốn em làm má con mình chiều chiều hát ru ơi à. Bằng lòng đi em, duyên là do ông trời, thương em nắng mưa cũng chẳng rời. Theo em về tận nhà, tía mà em rầy la, anh cũng cam lòng mà lắng nghe. Nghe để biết anh thương thật nhiều, nghe để biết anh thương thật tâm, gật đầu chào chiếc hôn đầu. Để chú ba má sang hỏi hai bác trước em về để làm dâu. Trầu cao, dọc vàng chuẩn bị sẵn, chỉ đợi em gật đầu đám cưới luôn chứ đâu. Em thấy không, từ đầu làng tới cuối sớm, mấy đứa trai chán đều khiến em phật lòng. Anh tốt như này mà em còn hổng chịu, thì phải làm sao để em gọi anh một tiếng chồng. Chào em ơi, sóng gió phụ đời trai, tương lai thì phải nhờ có em. Anh đợi em mòn mỏi cả thân trai, em mau mau đồng ý để anh đã chờ thêm. Mà thiệt lòng, anh thương em nhiều quá, để anh mang cà rá sang nhà mà rước dâu. Hai vợ chồng mình cùng nhau mà nuôi cá, còn nếu mà muốn khá thì mình trồng thêm rau. Anh em được không, sao cứ chần chừ làm anh thương nhớ. Mẹ cha đã cho mình đâu phải lo gì đâu hỡi em. Thế nên mình phải mau kết duyên, để thôn gia nhà ta ấm yên. Gật đầu đi nhé em ơi. Chẳng ước mơ gì xa, chỉ mong em làm má con mình chiều chiều hát ru ơi à. Sống phải tương trợ tương đồng với nhau nha. Ông khi chồng giận thì giờ phải nhịn xuống, vợ giận thì chồng phải nhịn xuống, rồi tìm một cái giải mới được ha. Chứ không gán mà sống chan hòa với nhau. Cái đến thì chú muốn nhắc hai đứa, bây giờ mình đã có một gia đình khác, một gia đình nhỏ, nhưng đi đâu về đâu thì nên nhớ trong đầu mình, nghĩa sinh thành nó bao la như trời biển. Đừng bao giờ quên điều đó. Và khi mình nhớ điều đó thì con cái của mình sau này nó sẽ cũng nhớ điều đó nha. Cảm ơn cha mẹ là trên hết. Cho phép tôi cảm ơn và trước thềm năm mới kính chúc quý ông quý bà cùng gia đình luôn vui vẻ sức khỏe, gia đình an khang thịnh vượng, hạnh phúc ạ. Cảm ơn. Anh là trai miền quê, còn em thấy chung sóc son hình thề. Tình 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 tình.
đến lễ đường hội nhà đàn trai. Giờ phút này là Loan Phụng Hòa Minh sắc cầm hảo hợp, là giờ lành, là đúng là giờ hoàng đạo đó, thuận tiện việc làm lễ tân hôn tại lễ đường hội nhà đàn gái, hội nhà đàn trai. Kính thưa quý ông quý bà trưởng tộc phong tộc hai họ đàn trai đàn gái, trước mắt chúng ta là chú rể Minh Tài và cô dâu Thảo Vi, họ đẹp chúng ta ví như là Kim Long Thái Phụng Phối Giai Ngẫu mà Minh Châu Bích Ngọc kết liên duyên, ta ví cô dâu chú rể đẹp như rồng như phượng nhé, rồng vàng mà phượng quý, với là Minh Châu và Bích Ngọc họ kết liên duyên nhau để sống trọn đời hạnh phúc bên nhau, chụp chàng phát tay chúc mừng chung ạ. Dạ. Này này anh ơi, mình đã thương bao lâu rồi, còn chờ chi nữa, cưới nhanh lên thôi. Hẹn thề bên nhau lòng sắt son không thay đổi. Em cái quê thiệt thà chỉ thương anh thôi. Ngày du quy nhạc quấy lên đám cưới tưng bừng, từng giọt hạnh phúc của em rừng rừng. Nguyện thề theo anh dù ở đâu ta vẫn chung lối. Dẫu tóc có phai màu vẫn thương anh thôi. Kìa bao la bông lúa trên đồng, như tình em mới không thay lòng. Hòa nhịp tim yêu, thuận vợ chiều chồng, đẹp mộng duyên lành, trăm năm hạnh phúc. Chờ lâu chỉ cho mất công, để tia mà em đừng trông ngóng. Hết là cưới liền dần biển tay hốt ngay chứ không lòng vòng. Thì em mà như vậy được không? Bắt câu đi về dinh mừng anh lên chức làm chồng. Thuê cho anh mây vàng nhạc sông. Xúc động cho một chàng hóa tay. Rồi cô vô. Rồi mời hai ông bà nữ gia chủ hôn đứng lên chụp hình nè. Mình bên nhau một mái tranh hai trái tim vàng, chẳng cần nhung gấm phấn son cao sang. Kề vai ta cùng ấp ôm nhau mỗi buổi sáng. Em vẫn thương anh mà ngày chi gian nan. Chú chỉ muốn hai đứa trong đạo vợ chồng phải luôn luôn ghi nhớ hai câu này: chồng khôn vợ đặng đi hài, vợ khôn chồng đặng có ngày làm quan. Con phải hiểu ý nghĩa của hai câu này. Tình em mới không thay lòng, dìa là dìa bên em nhé anh. Chờ lâu thêm tía là bây giờ. Thôi để em lái chiếc máy cày qua nhà anh. Chờ lâu chỉ cho mất công, để tia mà em đừng trông ngóng. Ngà, cả đời dân cư thiết tha bên sông chiều cùng anh ngồi ngân câu hát mình say đắm một đời phu thê. Thôi để em lái chiếc máy cày qua nhà anh. Chờ lâu chỉ cho mất công, để tia mà em đừng trông ngóng. Hết là cưới liền dần miền tây hốt ngay chứ không lòng vòng. Đi em mà như vậy được không? Bắt câu đi về dinh mừng anh lên chức làm chồng. Thuê cho anh mày vàng nhắc sau. Cô dì chú bác anh chị em bạn bè con cháu bác
cô ngài đề ta đến dự lễ tân hôn của con chúng tôi. Và cuối cùng tôi xin kính chúc quý khách một năm mới an khang thịnh vượng và có một bữa ăn ngon miệng. Xin cảm ơn. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something bright or something blue. I'll be waiting till I hear you say I do. Hãy lau khô ra nước mắt, gạt hết đi lòng rối bời, để anh được thấy em luôn mỉm cười. Và hãy luôn siết chặt tay nhé, mọi khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be here waiting. I'm waiting to make that vow that I'll be by your side. Chờ em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Cause I love you, love you. I'll be by your side. Look at us now. I wanna hear you say.